Xin chào các bạn. Đây là một video tương đối dài. Chúng ta sẽ đi từng bước để thiết lập một gian hàng trên Shopify một cách hoàn thiện. Trước khi bắt đầu thì bạn cũng sẽ lưu ý một số các vấn đề như sau. Trước mắt, nếu như bạn là một người mới thì bạn cần phải tìm hiểu xem Shopify là gì và Shopify dùng để làm gì, cũng như cách để chúng ta đăng ký một tài khoản Shopify. Thì tất cả vấn đề này tôi đã để link ở trong phần mô tả. Sau đây chúng ta cùng bắt đầu. Sau khi chúng ta đã đăng ký được một gian hàng Shopify thì bước tiếp theo bạn cần phải làm đó là bạn sẽ phải mua một cái tên miền và liên kết nó với gian hàng của mình. Thì khi kinh doanh chúng ta cần phải có một tên miền. Nếu như bạn không có một tên miền mà bạn sử dụng tên miền mặc định thì nó không chuyên nghiệp. Ví dụ như thế này, đây là cái tên miền mặc định của Shopify. Thì khi chúng ta đăng ký thì Shopify sẽ tạo ra cho các bạn một cái tên miền giống như thế này. Nếu như bạn muốn cái trang bán hàng của mình được chuyên nghiệp hơn, khách hàng tin tưởng hơn thì bạn cần phải có một tên miền. Nếu mà không làm được điều này, khách hàng họ sẽ thấy bạn rất là thiếu chuyên nghiệp, thiếu sự tin tưởng. Và trong kinh doanh online, nếu như không có tin tưởng thì khách hàng sẽ không bao giờ mua sản phẩm của chúng ta, nhất là đối với thị trường nước ngoài mà họ cần thanh toán trước khi chúng ta giao hàng. Đây là một số dịch vụ giúp chúng ta có thể mua được tên miền, ví dụ như là Namecheap, GoDaddy, hoặc bạn có thể mua dịch vụ tại Việt Nam như là Mắt Bão. Đây là những cái dịch vụ giúp chúng ta có thể mua tên miền từ một bên khác. Ngoài ra thì bạn có thể mua tên miền từ chính Shopify. Tuy nhiên, theo kinh nghiệm của mình thì bạn nên mua từ một đơn vị khác Shopify. Thứ nhất là nó rẻ hơn một chút. Thứ hai là chúng ta có thể tùy biến được nhiều thứ hơn từ cái tên miền của mình. Ví dụ như là email, hoặc là bạn không muốn sử dụng Shopify nữa, chúng ta có thể dễ dàng thiết lập nó với một cái nền tảng khác. Để mua tên miền thì nó cũng khá là đơn giản. Bạn sẽ vào domain. Sau đó bạn sẽ tìm kiếm cái tên miền mà các bạn muốn. Trước khi tìm kiếm thì bạn nên viết ra giấy các cái tên mà các bạn muốn, và sau đó chúng ta tìm kiếm thì nó sẽ nhanh hơn. Khi bạn tìm kiếm thì chúng ta sẽ để ý là chúng ta nên lựa chọn các tên miền là .com hoặc là .store. Nó sẽ phù hợp hơn với một cái gian hàng online. Bạn không nên đăng ký các cái tên miền khác, ví dụ như là .org, .ai hay là .xyz. Nó sẽ không phù hợp với một trang bán hàng. Ví dụ như bạn muốn là tên miền .com thì bạn nên để ý là cái giá của nó. Thì giá của nó dao động khoảng hơn 10 đô trở lại. Trong trường hợp là đã có người đăng ký, nó vẫn hiện lên kết quả. Tuy nhiên chúng ta sẽ phải trả một cái mức giá cao do là cái người đăng ký trước họ muốn bán cái tên miền đó. Thì bạn nên lưu ý. Thì với tên miền .store nó rẻ hơn là tên miền .com. Sau khi tìm được tên miền ưng ý thì bạn nhấn vào Add to Cart và tiến hành thanh toán. Và trong quá trình thanh toán thì chúng ta nên lưu ý là vì chúng ta chỉ mua tên miền cho nên bạn không có thêm các cái dịch vụ khác vào để tránh trường hợp nó tăng những cái chi phí mà chúng ta không cần thiết. Và sau đó thì bạn sẽ nhấn vào Check Out, Confirm Order. Bạn sẽ đăng ký một cái tài khoản mới ở đây, hoặc nếu như bạn đã có tài khoản thì chúng ta sẽ đăng nhập và nhập cái thông tin thanh toán của mình thông qua thẻ thanh toán quốc tế hoặc là PayPal. Như vậy thì bạn sẽ đăng ký xong một cái tên miền. Và sau khi đăng ký xong thì chúng ta sẽ vào tài khoản, vào phần Dashboard. Đây là tên miền mà tôi đã mua. Thì để mà kết nối tên miền này vào gian hàng Shopify thì chúng ta sẽ vào phần Manager. Bạn sẽ copy cái tên miền này và quay trở lại gian hàng Shopify. Bạn sẽ vào phần Setting, mục Domain. Ở đây thì chúng ta sẽ thấy đó là Connect Existing Domain và Transfer Domain và Buy New Domain. Thì đối với trường hợp bạn muốn mua tên miền từ Shopify thì bạn sẽ nhấn vào nút Buy New Domain. Nếu như chúng ta muốn kết nối tên miền mà mình đã mua thì sẽ vào mục Connect Existing Domain. Ở đây bạn sẽ dán cái tên miền mình mới mua vào và nhấn vào Next. Sau đó nhấn vào Verify Connection. Thì đây nó sẽ có một cái thông báo để giúp chúng ta có thể thay đổi thông số cho nó đúng. Thứ nhất đó là Recall A. Bạn sẽ copy cái IP này
Quay trở lại phần domain, bạn sẽ vào mục Event DNS. Ở trong các trường hợp bạn mua tên miền ở các nơi khác thì chúng ta cũng tìm đến cái phần quản trị DNS này. Tiếp theo thì chúng ta sẽ thêm các record vào nào. Đầu tiên đó là record A. Như trong hướng dẫn của Shopify thì record A, name của nó là A+, thì chúng ta sẽ nhập A+ vào. Giá trị IP chúng ta paste nó vào đây và lưu lại. Thông số thứ hai đó là tên của nó là www và cái dòng tên miền này. Chúng ta tiếp tục với cname www và dán nó vào. Như vậy là đã thêm xong các cái record vào trong tên miền. Bước tiếp theo thì chúng ta sẽ verify connection. Thì tùy từng thời điểm, có thể nó sẽ nhanh hoặc là nó sẽ chậm, có thể ngay lập tức nhưng cũng có thể mất vài phút, thậm chí là lâu hơn. Sau khi chúng ta đã thêm được tên miền thì nó sẽ tiến hành xác minh SSL, thì nó cũng mất khoảng vài phút. Nhưng mà nếu mà nó hiện thông báo này thì có nghĩa là việc thêm tên miền của chúng ta đã thành công. Bạn có thể vào online store, sau đó xem thử cái gian hàng của mình bằng cách nhấn vào biểu tượng cái mắt này. Lúc này cái tên miền dài mặc định của Shopify sẽ được chuyển sang cái tên miền mà chúng ta đã mua và thêm vào. Như vậy là cái bước mua tên miền và sau đó là trỏ tên miền vào gian hàng của Shopify của chúng ta đã xong. Sau khi đã có tên miền và trỏ tên miền, bước tiếp theo chúng ta cần phải làm đó là thiết kế logo cho gian hàng của mình. Để thiết kế logo thì có rất là nhiều cách. Ví dụ như bạn có thể tự thiết kế bằng các cái phần mềm thiết kế chuyên nghiệp như là Photoshop hay là Illustrator, vân vân. Hai là bạn có thể là đi thuê các cái đơn vị chuyên thiết kế logo. Và thứ ba là bạn cũng có thể tự thiết kế thông qua các cái ứng dụng online, ví dụ như là Canva. Giả sử tôi sẽ thiết kế thông qua Canva một cách rất là đơn giản. Bạn sẽ tìm kiếm ở trong ô tìm kiếm với từ khóa là logo và kèm theo đó là ngành nghề của mình. Ví dụ như là mỹ phẩm thì tôi sẽ gõ là mỹ phẩm. Lập tức thì Canva nó sẽ đề xuất cho chúng ta rất là nhiều các mẫu logo liên quan đến mỹ phẩm. Đây là các mẫu có sẵn của Canva. Chúng ta sẽ lựa chọn cái mẫu nào nó phù hợp với mình, nó phù hợp với thẩm mỹ của mình, nó phù hợp với tên gian hàng của mình thì chúng ta sẽ lựa chọn. Ví dụ như tôi lựa chọn logo này và nhấn vào tùy chỉnh mẫu này và sẽ đổi tên cho logo, ở đây là GLX Store. Ví dụ như vậy. Đây là slogan của logo. Tôi có thể phóng to nó lên. Sau khi bạn đã ưng ý với logo của mình thì chúng ta sẽ lưu lại. Bạn lưu ý với logo thì chúng ta nên lưu với cái nền trong suốt thì nó sẽ phù hợp với tất cả các loại giao diện khác nhau. Bạn có thể tăng kích cỡ của nó lên. Sau đó tôi sẽ tải nó xuống. Sau khi tạo logo thì chúng ta cũng nên tạo một cái đó là cái icon cho website. Thì icon này nó giúp cho website của chúng ta cũng trở nên chuyên nghiệp hơn, dễ phân biệt hơn. Như trên màn hình thì bạn có thể thấy chữ C này, đây là cái icon của Canva, hay là chữ R là cái icon của website gulx.com. Thì đây được gọi là icon hoặc là fab icon. Thì các icon này thường nó là hình vuông và nó có kích thước nhỏ, thường là 300 x 300. Thì với icon của website bạn có thể lựa chọn một cái đặc điểm mà nổi bật nhất của logo của mình để mà làm cái icon. Tôi sẽ copy cái mẫu này và sẽ tạo một cái mẫu mới. Và bạn lưu ý đây là một kích thước hình vuông. Tôi sẽ paste nó vào đây. Và sẽ đặt tên nó là icon. Như vậy thì tạm thời chúng ta đã xong cái phần thương hiệu cho website.
Công việc tiếp theo của chúng ta đó là bạn hãy lên danh sách các cái collection cho gian hàng của mình. Khi mà chúng ta xác định kinh doanh thì bạn cần phải biết được bạn sẽ bán các sản phẩm gì và tương ứng với mỗi sản phẩm đó là các danh mục gì. Như vậy thì chúng ta mới có thể là tạo ra được các collection, các bộ sưu tập để mà chúng ta đưa vào các menu như thế này. Ngoài việc chúng ta đưa vào các menu thì nó cũng là cái cách để giúp cho khách hàng của các bạn có thể phân loại sản phẩm được tốt hơn. Họ biết được là trong các danh mục này nó gồm các cái sản phẩm gì, thì như thế họ dễ dàng lựa chọn các sản phẩm của bạn hơn. Ở đây tôi sẽ lấy ví dụ theo cái nguyên mẫu demo của Shopify. Trang của tôi sẽ bán các sản phẩm về làm đẹp, có các cái danh mục như là skin care, hair care, body care, nail polish, vân vân. Đây là các danh mục sản phẩm trong cái trang bán hàng của tôi. Và trong mỗi danh mục này thì nó có gồm các cái sản phẩm nằm trong các cái danh mục đó. Thì bây giờ bước này chúng ta sẽ cần là phải tạo ra các cái danh mục như vậy. Để tạo các collection như trong các video trước thì tôi đã hướng dẫn rất là kỹ. Bạn sẽ vào Product, chọn Collection. Bạn sẽ vào Create Collection và chúng ta sẽ tiến hành tạo các cái danh mục. Và để cho nó dễ thì tôi sẽ lựa chọn là Manual. Ngoài ra thì tôi có thể lựa chọn là tự động. Thì các vấn đề về collection tôi cũng đã nói ở trong các clip trước. Ở đây chúng ta sẽ chỉ thực hành thôi. Tôi sẽ bấm lưu lại. Và tương tự tôi sẽ làm các collection tiếp theo. Sau khi đã làm tất cả các collection liên quan đến sản phẩm thì tôi có thể tạo ra một số các collection khác. Ví dụ như là các danh mục sản phẩm mới, các sản phẩm bán chạy, các sản phẩm đang nằm trong các chương trình siêu khuyến mãi. Ví dụ như là sản phẩm mới. Các sản phẩm đang bán chạy. Và các sản phẩm đang được khuyến mãi. Bạn phân loại ra bao nhiêu các danh mục thì chúng ta sẽ làm bấy nhiêu các collection. Đây là một ví dụ đơn giản để chúng ta có từng này các collection. Ngoài ra thì bạn có thể làm rất là nhiều collection khác tùy theo cái độ lớn của gian hàng của mình. Sau khi đã có đầy đủ các collection rồi thì chúng ta sẽ tiến hành đưa chúng vào menu chính. Đưa vào menu thì bạn vào Sales Channel, Online Store. Sau đó thì bạn sẽ vào mục Navigation. Đây có một số các menu mà tôi đã làm thì tôi sẽ xóa nó đi. Tôi sẽ đưa các collection mới tạo vào cái menu chính, đó là Main Menu. Và tôi sẽ đưa giống như trong cái ví dụ này. Bạn lựa chọn Collection, Skin Care. Tương tự. Nếu như tôi muốn đưa blog lên đây thì tôi sẽ lựa chọn là blog. Blog là nơi tổng hợp các bài viết mà chúng ta sẽ viết trên trang của mình với mục đích là để mà SEO từ khóa, giúp cho khách hàng có thể dễ dàng tìm kiếm đến trang bán hàng của chúng ta. Bạn sẽ lựa chọn là blog. Và chúng ta sẽ chọn cái blog mà chúng ta đã tạo. Bạn sẽ gõ lại tên. Sau đấy chúng ta sẽ lưu lại. Như vậy là tôi đã tạo xong các menu chính. Bây giờ thì chúng ta có thể thấy là nó sẽ hiển thị ở trên trang bán hàng của mình. Mục Shop On này thì bạn có thể để hoặc là bỏ đi. Thông thường một trang bán hàng thì tôi hay để từ Shop On. Khi mà khách hàng click vào Shop On này, nó sẽ ra toàn bộ tất cả các sản phẩm ở tất cả các danh mục. Sau khi đã có các collection, đã có menu, việc tiếp theo là chúng ta sẽ xây dựng các cái trang pháp lý. Các trang pháp lý có nghĩa là các cam kết của gian hàng dành cho khách hàng của mình. Ví dụ như là chính sách giao hàng, chính sách trả hàng, chính sách hoàn tiền, chính sách bảo mật, vân vân. Với một trang bán hàng chuyên nghiệp thì bạn cần phải có đầy đủ các cái trang pháp lý và từ đó giúp cho khách hàng sẽ tin tưởng vào gian hàng của chúng ta.
Thứ hai nữa là bạn sẽ phải giữ đúng cái cam kết của mình dành cho khách hàng. Và thứ ba nữa đó là các cái cổng thanh toán họ sẽ dựa vào những cái chính sách bán hàng của bạn để mà họ đánh giá được cam kết của bạn dành cho khách hàng. Vì thế ở bước này bạn cần phải tạo ra các trang pháp lý. Thông thường thì chúng ta sẽ tạo các cái trang sau, đó là trang About Us. Đây là trang giới thiệu về gian hàng của mình, giới thiệu về cá nhân của mình hoặc là giới thiệu về công ty của mình. Tiếp theo nữa đó là trang Contact. Đây là một cái trang liên hệ giúp khách hàng có thể liên hệ với chúng ta. Tiếp theo thì đó là cái trang chính sách vận chuyển. Tiếp nữa đó là trang chính sách hoàn tiền. Trang là chính sách trả hàng. Trang chính sách bảo mật. Trang điều khoản dịch vụ. Và chúng ta có thể đưa một cái trang nữa đó là FAQ, có nghĩa là trang hỏi đáp. Thì đây là các cái trang pháp lý cần thiết mà bạn cần phải xây dựng cho một trang bán hàng. Sau đây chúng ta sẽ lần lượt tạo ra các cái trang này. Để mà hỗ trợ cho việc xây dựng các cái trang pháp lý cũng như là nhiều công việc khác thì tôi sẽ sử dụng ChatGPT. Chúng ta sẽ cho ChatGPT các cái thông tin về gian hàng của mình. Bạn lưu ý, đây là ví dụ của tôi. Bạn có thể có rất là nhiều các cách khác nhau để đưa các câu lệnh của mình cho ChatGPT. Ví dụ như vậy, bạn càng cung cấp nhiều thông tin cho ChatGPT thì kết quả đem lại nó sẽ chi tiết hơn, nó sẽ hay hơn. Tôi sẽ đưa toàn bộ các thông tin này cho nó và yêu cầu nó là tôi có một gian hàng online. Thông tin như sau. Ngay lập tức thì bạn đã có nội dung của cái trang About Us dựa vào các cái thông tin mà chúng ta đã đưa cho nó. Bạn nên dịch lại toàn bộ nội dung này xem nó có cần phải chỉnh sửa cái gì hay không. Sau đó thì chúng ta sẽ copy và tạo một cái trang mới. Để mà tạo trang thì chúng ta cũng sẽ vào Online Store và mục Page, Add Page. Và bạn sẽ dán cái nội dung nó vào đây. Thì đây là nội dung cho trang About Us. Tôi có thể xóa cái ngoặc vuông này đi. Ví dụ như vậy. Sau khi đã hoàn chỉnh xong thì chúng ta sẽ lưu lại. Tiếp theo là tôi sẽ làm trang Contact. Đối với trang Contact thì nó tương đối đơn giản. Tôi sẽ gõ tên trang là Contact. Ở trong mục thêm này, bạn sẽ lựa chọn đó là Contact. Như vậy là đã xong. Bạn có thể thêm các thông tin như là email, địa chỉ vào đây. Hoặc là chúng ta có thể bỏ trống. Sau đó lưu lại. Đây là trang Contact rất là đơn giản. Tôi sẽ tạo một cái trang tiếp theo. Đó là cái trang Shipping Policy. Tôi cũng nhờ sự trợ giúp của ChatGPT. Đối với trang này, tôi sẽ cung cấp thêm thông tin cho nó. Đó là thì với các cái thông tin chúng ta cung cấp, nó sẽ xây dựng cho chúng ta một cái trang Shipping Policy rất là đầy đủ và chi tiết như thế này. Tương tự thì tôi cũng sẽ copy nó. Và tất cả các trang này chúng ta cũng sẽ làm tương tự. Như vậy là tôi đã sử dụng ChatGPT để mà tạo ra toàn bộ các cái trang pháp lý cho gian hàng của mình.
Đây là một cái cách rất là nhanh với sự hỗ trợ của trí tuệ nhân tạo. Sau khi đã hoàn thành xong các cái trang pháp lý thì công việc tiếp theo của chúng ta đó sẽ là đăng sản phẩm lên trên trang bán hàng của mình. Để mà đăng sản phẩm với mô hình dropshipping thì tôi đã có rất là nhiều hướng dẫn ở trên kênh YouTube. Khi mà chúng ta đăng sản phẩm với mô hình dropshipping thì các nhà cung cấp đều có các ứng dụng. Ứng dụng này nó sẽ đồng bộ và liên kết với nhà cung cấp, thì việc mà chúng ta đăng sản phẩm từ nhà cung cấp lên trên gian hàng Shopify nó khá là đơn giản và không có tốn nhiều thời gian của các bạn. Nhưng mà trong trường hợp bạn bán sản phẩm của chính bạn, bán sản phẩm của công ty của bạn, lúc này thì nó không có ứng dụng nào để mà hỗ trợ, thì bạn cần phải tự đăng. Bạn sẽ đăng một cách thủ công. Đây là cái cách mà chúng ta đăng sản phẩm một cách căn bản nhất và cơ bản nhất mà bạn cần phải biết. Để đăng sản phẩm, bạn vào Product và chọn Add Your Product. Đầu tiên thì đó là tiêu đề của sản phẩm. Tôi sẽ lấy theo ví dụ này. Đây chính là tiêu đề của sản phẩm. Mục tiếp theo đó là mô tả của sản phẩm. Trong mô tả này, bạn cần phải đưa ra được tất cả các yếu tố, các lợi ích mà khách hàng có thể nhận được từ sản phẩm này. Nếu như mô tả của các bạn hay, đánh được vào cảm xúc của khách hàng, thì cái hành động mà khách hàng mua hàng nó sẽ đến nhanh hơn. Cho nên nó rất là quan trọng khi mà chúng ta kinh doanh online. Để có được cái mô tả sản phẩm hay thì bạn cũng có thể sử dụng ChatGPT. Nhờ công cụ này có thể viết cho các bạn một cái mô tả sản phẩm hay và chi tiết. Ngoài ra thì Shopify cũng cung cấp cho chúng ta một cái công cụ, đó là công cụ Generator Text. Nó sẽ giúp cho bạn tạo ra được mô tả của sản phẩm. Ở trong ô Feature and Keyword này, chúng ta sẽ đưa các cái đặc điểm của sản phẩm vào đây. Ví dụ tôi sẽ copy một cái đoạn này. Về cái tông giọng, phong cách của cái mô tả thì bạn có thể lựa chọn. Ví dụ như là một chuyên gia hay là hài hước hay là chi tiết vân vân thì ta sẽ lựa chọn trong cái danh mục này. Ví dụ như là expert có nghĩa là một cái chuyên gia, chúng ta sẽ viết giống như là một cái chuyên gia và tôi chọn là Generate Text. Lúc này thì Shopify sẽ tạo cho chúng ta một cái mô tả sản phẩm dựa vào các cái thông tin mà chúng ta cung cấp và có thể lựa chọn các cái mô tả khác nhau. Ngoài ra ở trong mô tả này mà có thể thêm các cái hình ảnh và video vào trong phần mô tả sản phẩm để sao cho khách hàng của bạn nhận được nhiều thông tin nhất và hấp dẫn nhất. Ở trong mục Media thì đây là toàn bộ các hình ảnh về sản phẩm, bạn sẽ upload nó lên đây. Hình ảnh đầu tiên là hình ảnh đại diện cho sản phẩm thì bạn phải kéo nó lên đầu. Trong phần giá thì ở đây bạn sẽ nhập cái giá bán của mình. Giá đối sánh là cái giá mà cao hơn cái giá bán. Mục này chúng ta bỏ qua. Nếu như bạn có nhiều kho hàng thì bạn sẽ nhập cái tồn kho của nó vào đây. Bạn có thể lựa chọn là bán khi mà hết tồn kho hay không. Ví dụ như khi mà nó hết cái lượng tồn kho thì khách hàng vẫn có thể đặt được sản phẩm của bạn. Mục trọng lượng, nếu như cước vận chuyển của bạn dựa vào trọng lượng thì bạn cần phải nhập chính xác cái trọng lượng của mình. Trong mục variant, đây là các biến thể của sản phẩm, ví dụ như là màu sắc hay là chất liệu vân vân. Thì nếu như sản phẩm của các bạn có nhiều biến thể thì các bạn sẽ đưa nó vào đây. Trường hợp sản phẩm chỉ có một biến thể thì bạn sẽ bỏ qua. Ở đây bạn có thể thấy là sản phẩm của tôi có 2 biến thể thì tôi sẽ cần phải đưa nó vào. Và biến thể này là style. Style này nó có 2 loại, đó là matte và matte cộng. Sau khi có đủ biến thể thì tôi sẽ nhấn Done. Và tương ứng với mỗi biến thể này nó sẽ là các hình ảnh khác nhau và cái mức giá khác nhau. Cho nên bạn cần phải thiết lập, và để thay đổi hình ảnh và giá cả thì chúng ta sẽ bấm lưu.
Bạn có thể lựa chọn là lưu nháp để sản phẩm nó không có đăng lên trên trang chủ của gian hàng. Trong trường hợp mà gian hàng của chúng ta đang chạy thì các bạn nên để chế độ Grab. Sau khi đã bấm lưu thì cái biến thể nó sẽ như thế này. Bạn sẽ bấm vào từng biến thể một để thay đổi. Như ở trong ví dụ này thì cả hai biến thể nó đều chung một hình. Có nghĩa là nó giống nhau về mặt hình thức cho nên là nó không có sự thay đổi. Tôi sẽ lấy ví dụ. Thì đối với biến thể này tôi sẽ lấy giá là 23 đô cộng 45. Và hình ảnh của nó là cái hình ảnh này. Lưu lại. Đối với biến thể thứ hai tôi sẽ thay đổi một hình ảnh khác. Và nó có một mức giá khác. Nếu như các bạn đã kinh doanh về mặt thời trang quần áo thì các bạn luôn luôn cần phải sử dụng các biến thể này. Vậy là tôi đã tạo ra được các hình ảnh khác nhau của từng biến thể. Thứ hai nữa là nhập những cái mức giá tương ứng với mỗi biến thể này. Sau khi đã đầy đủ các thông tin về sản phẩm, mục tiếp theo thì bạn sẽ đưa nó vào các collection mà chúng ta đã tạo trước đó. Ở đây tôi sẽ đưa đầu tiên đó là các sản phẩm mới. Tất cả các sản phẩm tôi mới đăng thì tôi sẽ đưa nó vào một danh mục đó là sản phẩm mới. Tiếp theo thì tôi sẽ đưa nó vào, cụ thể ở đây đó là skincare. Bước tiếp theo thì bạn cần phải chú ý trong phần publishing, bạn sẽ nhấn vào nút 3 chấm. Có thể có những bạn bán vừa trên Shopify nhưng có thể bán ở trên Facebook, trên TikTok hay là các nền tảng khác mà tích hợp được vào Shopify thì nó sẽ liệt kê ở đây. Nếu như mà bạn không có lựa chọn như thế này thì khi mà bạn publish sản phẩm nó cũng sẽ không có lên trên trang chủ của chúng ta. Cho nên rất là nhiều trường hợp các bạn bị quên ở bước này. Bạn có thể thấy là mặc dù sản phẩm đã được đưa vào skincare nhưng mà trên trang chủ của chúng ta đều không xuất hiện. Có nghĩa là bạn cần phải vào phần publishing này và chọn nó. Chọn online store. Còn các cửa hàng khác thì các bạn có thể lựa chọn hoặc không tùy theo mục đích của bạn. Bây giờ tôi sẽ lưu lại và xem kết quả. Như vậy là sản phẩm của tôi đã được đưa vào đúng cái danh mục mà tôi cần. Đối với sản phẩm có nhiều biến thể thì bước này bạn cần phải kiểm tra xem là các biến thể nó đã chính xác hay chưa. Giá của từng biến thể nó đã nhảy đúng hay chưa. Và như vậy chúng ta đã hoàn tất cái khâu đăng sản phẩm. Tương tự tôi sẽ đăng một số sản phẩm khác để giúp các bạn có thể thiết lập được cái giao diện ở trong bước tiếp theo. Sau khi đã có đầy đủ sản phẩm, tiếp theo chúng ta sẽ tiến hành thiết lập giao diện cho gian hàng. Để thiết lập giao diện cho gian hàng, bạn sẽ vào Sales Channel, Online Store. Chúng ta sẽ có một số giao diện miễn phí của Shopify. Ngoài ra nếu như bạn có kinh phí thì bạn có thể mua giao diện trả phí của Shopify vào trong mục Add Theme và chọn Visit Theme Store. Đây là kho giao diện trả phí của Shopify. Ở trong video này thì chúng ta sẽ sử dụng một giao diện miễn phí. Giả sử tôi sẽ lựa chọn giao diện này và sẽ nhấn vào Add. Với mỗi giao diện thì nó có những cái cách thiết lập khác nhau. Tuy nhiên về cơ bản thì nó có nhiều điểm chung. Sau khi cài đặt, nhấn vào Publish. Thì đây chính là giao diện hiện tại mà chúng ta đang sử dụng. Và để thiết lập bạn sẽ vào Customize. Nếu như bạn không có nhiều nhu cầu lớn về mặt giao diện thì tôi thấy là bạn có thể hoàn toàn kinh doanh tốt với giao diện miễn phí. Đây chính là cái phần mà chúng ta sẽ thiết lập giao diện. Dù là giao diện miễn phí hay là giao diện trả phí thì nó cũng phân chia thành các khu vực như thế này. Chúng ta sẽ lựa chọn các trang để mà thiết lập ở danh mục sổ xuống này. Và các thành phần của trang thì nó sẽ nằm ở trong mục bên trái. Phần thiết lập chung của theme thì nó sẽ nằm ở cái phần theme setting. Đây là thiết lập chung cho toàn bộ giao diện.
Và trong mục App Embed thì một số các ứng dụng mà chúng ta cài đặt thì các bạn cần phải vào đây để mà kích hoạt. Đầu tiên thì chúng ta luôn luôn là phần Homepage, tức là trang chủ. Ở giao diện này thì phần trang chủ nó có các cái mục ở đây. Trong mục Announcement Bar, đây chính là cái thông báo ở trên cùng của màn hình. Bạn có thể lựa chọn việc tắt hoặc là hiển thị nó. Header, bạn sẽ lựa chọn cái menu mà chúng ta đã tạo trước đó ở trong phần menu. Bạn sẽ thiết lập màu sắc ở trong phần Color Scheme. Đối với giao diện này thì màu sắc nó sẽ đi theo từng các nhóm màu sắc khác nhau. Và các nhóm này chúng ta sẽ thiết lập trong mục Theme Setting. Trong phần Color, chúng ta lựa chọn nhóm nào thì nó sẽ thay đổi theo nhóm đó. Ví dụ đối với nhóm số 1, màu sắc của các thành phần nó sẽ như thế này. Ở nhóm 2 thì màu sắc như thế này. Để mà thay đổi màu sắc một cách đồng bộ thì bạn sẽ phải thay đổi ở trong từng nhóm. Thì tương tự các mục khác bạn cũng sẽ lựa chọn như vậy. Đây là phần thiết lập dành cho mobile, thì bạn có thể xem trước cái phần mobile như thế này. Bạn cứ thiết lập, bạn cứ thay đổi làm sao mà cho bạn cảm thấy nó phù hợp nhất đối với bạn. Sau đó thì chúng ta sẽ lưu lại. Xong phần header, đến phần giao diện. Thì trong phần giao diện này bạn sẽ thấy đó là nó có rất là nhiều các section. Bạn có thể thêm hoặc là bớt các section ở đây. Ví dụ section đầu tiên thì nó là cái phần này. Bạn có thể lựa chọn hình ảnh, các cái sản phẩm nổi bật nhất mà bạn muốn khách hàng thấy, hoặc là một collection mà các bạn muốn hiển thị cho khách hàng. Ví dụ ở đây tôi sẽ lựa chọn một collection đó là skincare. Phần button tôi sẽ kết nối với cái sản phẩm hoặc là một collection mà tôi muốn. Trong phần giao diện trang chủ thì nó thiên về mặt thẩm mỹ. Và bạn muốn nó thể hiện như thế nào thì bạn sẽ thiết lập nó như vậy. Bạn muốn thêm các thành phần gì ở trong trang này thì bạn sẽ thêm ở trong mục Add Section. Thì nó có rất là nhiều section ở đây. Bạn muốn tạo một cái slideshow hay là bạn muốn một cái banner hình ảnh hoặc là các danh sách, các collection thì chúng ta sẽ thêm ở đây. Hoặc là bạn có thể thêm những cái đoạn code. Giả sử tôi muốn giới thiệu một số các sản phẩm nổi bật ở trên trang chủ thì tôi sẽ làm như sau. Bạn sẽ chọn là Feature Collection. Sau đó bạn sẽ lựa chọn một cái collection nào đó mà bạn muốn hiển thị. Ví dụ như là tôi muốn hiển thị cái collection đó là Hot Deal chẳng hạn. Phần tiêu đề của collection này. Ở trong ví dụ mẫu thì người ta có một phần text ở đây. Tôi sẽ lấy tương tự. Tôi sẽ vào Add Section và sẽ lựa chọn đó là Rich Text. Phần nào không cần thiết thì chúng ta sẽ xóa nó đi. Delete. Tiếp theo thì hiển thị một số các sản phẩm nổi bật giống như thế này. Tương tự, Add Section. Tôi lựa chọn là Collect. Để làm giống mẫu này thì hình ảnh lớn nhất nó sẽ nằm ở bên phải, thì tôi sẽ lựa chọn đó là Right.
Chúng ta sẽ xóa hết đi và lựa chọn toàn bộ là sản phẩm. Ở trong giao diện này thì họ chỉ cho hiển thị được 3 sản phẩm ở trong đây. Và tôi sẽ lựa chọn sản phẩm mà tôi muốn hiển thị. Nếu như bạn muốn hiển thị hình động thì chúng ta sẽ đưa cái hình động đó vào trong phần media của sản phẩm tương ứng, thì nó sẽ hiển thị cái hình động ở đây. Tiếp đến là tôi sẽ thể hiện các cái đặc điểm của gian hàng của mình. Tương tự thì chúng ta sẽ vào phần Add Section. Mục này thì nó sẽ nằm ở trong phần đó là Multi Column. Chúng ta sẽ có 3 cái cột ở đây. Tôi sẽ xóa nó đi. Tôi sẽ lựa chọn hình ảnh trong cột đầu tiên. Tôi sẽ copy các hình ảnh này lại. Tải nó lên. Và tương tự tôi sẽ làm với 2 cột còn lại. Vì là mẫu của tôi có 4 cột cho nên tôi sẽ thêm một cột. Add Column. Tôi sẽ xem thử. Đây là kết quả của tôi, nó rất là giống với cái mẫu này. Và tôi sẽ xóa cái nút này đi. Tiếp theo tôi muốn hiển thị 3 cái collection, 3 cái danh mục sản phẩm ở đây. Tôi sẽ làm như sau. Add Section. Chúng ta sẽ lựa chọn đó là Collection List. Và lần lượt chúng ta sẽ lựa chọn các collection mà chúng ta muốn hiển thị trên trang chủ. Cụ thể đây là 3 cái collection này. Tôi sẽ xóa cái tiêu đề đi cho nó giống với mẫu. Bởi vì nail polish này tôi chưa có sản phẩm nên tôi sẽ đổi sang một cái danh mục khác. Bạn thấy là 3 danh mục của tôi đã được hiển thị giống như trong mẫu. Tuy nhiên, khi bạn đưa một cái collection nào đó lên trên trang chủ thì nó sẽ lấy ngẫu nhiên một cái sản phẩm trong cái danh mục đó để mà hiển thị. Nếu như bạn muốn hiển thị hình ảnh theo cái mong muốn của mình thì lúc này chúng ta sẽ phải đổi ảnh đại diện cho collection, cho từng collection. Tôi sẽ lấy ví dụ như sau. Tôi sẽ vào collection để mà đổi hình đại diện cho từng danh mục. Bạn sẽ click vào danh mục, sau đó chọn phần Image và tải cái hình đại diện của danh mục đó lên. Thì sau này bạn muốn hiển thị nó ở đâu thì nó sẽ hiển thị đúng cái hình ảnh mà chúng ta mong muốn. Tương tự tôi sẽ làm với các collection khác.
Chúng ta sẽ quay lại tiếp tục thiết lập gian hàng. Như vậy bạn sẽ thấy là cái hiển thị của tôi nó đang giống với cái mẫu mà tôi đang lựa chọn. Sau khi thiết lập xong thì chúng ta sẽ tiến hành là thay đổi logo cũng như là cái icon của trang web. Một số giao diện thì logo nó sẽ nằm trong phần header. Tuy nhiên, có những giao diện thì nó nằm trong phần theme setting và có mục logo riêng. Bạn sẽ tải logo lên. Tôi có thể chỉnh sửa các độ lớn của nó. Tiếp đến đó là phần Pháp Icon. Đây chính là cái biểu tượng của website. Chúng ta lưu lại và xem kết quả. Vậy là bạn có thể thấy cái trang chủ của chúng ta đã tương đối là hoàn thiện. Nó khá là đẹp mắt và gọn gàng như thế này. Tiếp theo thì chúng ta sẽ tiến hành là trang trí cái phần chân trang, phần footer. Thì phần chân trang và footer chúng ta sẽ đưa tất cả các cái trang pháp lý cũng như là cái phần giới thiệu của mình ở dưới chân trang này. Để thiết lập phần footer thì mỗi giao diện nó đều có cái cách thiết lập khác nhau. Cụ thể ở giao diện này thì chúng ta sẽ xem xét như sau. Ở đây nó có thể thêm vào các block. Ví dụ như là các menu, phần thông tin, phần text và hình ảnh. Giả sử tôi sẽ chia nó làm 3 cột. Cột đầu tiên đó là phần logo. Tiếp theo đó là phần thông tin về gian hàng. Tiếp đến là các menu. Phần hình ảnh thì tôi sẽ lựa chọn đó là logo. Tiếp đến là phần thông tin. Và phần thông tin này tôi sẽ xóa nó đi. Tôi sẽ bật logo về cổng thanh toán lên. Và tôi sẽ tạo thêm 2 menu để đưa vào đây cho nó được cân đối. Tạm thời tôi sẽ lưu lại và quay trở lại phần Navigation. Cách bố trí và thiết lập như thế nào tùy mỗi người. Nó không có một cái công thức chung hay là một cái cách cụ thể nào. Ở đây tôi sẽ chia ra làm 2 menu. Thứ nhất đó là phần thông tin về gian hàng. Tôi sẽ đặt tên nó là Store Information. Thì thông tin về gian hàng này tôi có thể đưa các cái thông tin như là phần giới thiệu, About Us. Tiếp đến là trang Contact. Và tôi có thể đưa phần FAQ vào. Tôi sẽ tạo thêm một menu thứ hai. Thì đó là các chính sách của gian hàng. Và tôi đưa toàn bộ các trang chính sách mà tôi đã tạo trước đó. Lưu lại. Ở trong cái Store Information này, bạn cũng có thể cài thêm một ứng dụng, đó là Order Tracking, và chúng ta sẽ thêm cái Order Tracking vào đây. Ở đây là một cái trang mà giúp cho khách hàng có thể truy xuất được cái sản phẩm của họ, cái đơn hàng của họ đã được vận chuyển đi đến đâu. Thì cái phần Order Tracking này tôi sẽ nói riêng ở trong một cái video khác.
Như vậy là tôi đã có hai cái menu để đưa vào mục footer. Trong trường hợp bạn muốn thêm một menu nữa ở trong footer thì bạn có thể đưa danh mục các sản phẩm giống như ở main menu này đưa vào trong footer. Đặt tên thì bạn có thể đặt tên tùy ý. Giả sử tôi sẽ đưa tất cả các collection về sản phẩm của tôi ở đây. Kéo một hộp lên trên đầu và lưu lại. Chúng ta sẽ quay trở lại mục thiết lập giao diện. Tại đây tôi sẽ thêm vào hai menu. Đầu tiên là tôi sẽ đưa cái menu shop vào. Bạn có thể đặt tiêu đề cho các cái danh mục này, ví dụ như là menu tiếp theo, tôi sẽ lấy là Store Information. Và cái menu cuối cùng là các chính sách. Như vậy đây là kết quả của tôi. Với các thiết lập này thì giao diện trang chủ của tôi đã tương đối là hợp lý. Tùy theo sản phẩm và tùy theo thẩm mỹ của mỗi người, chúng ta sẽ có cái cách thiết lập khác nhau. Sau khi đã xong phần thiết lập giao diện của trang chủ thì chúng ta sẽ đến phần là thiết lập cái trang sản phẩm. Thì trang sản phẩm đối với giao diện này thì nó sẽ hiển thị như sau. Và cái mẫu mà tôi đang tham khảo thì nó có các cái phần để bổ sung thông tin cho khách hàng. Nó giúp cho khách hàng có đầy đủ thông tin về sản phẩm. Thì khi họ có đầy đủ thông tin thì họ sẽ dễ dàng hơn trong việc lựa chọn mua sản phẩm của bạn. Chúng ta sẽ vào cái menu sổ xuống này và bạn chọn là Product Default. Ở đây chúng ta sẽ quyết định việc hiển thị hoặc là không hiển thị các thông tin nào ở trên trang sản phẩm. Ví dụ như là tôi không muốn hiển thị cái dòng chữ này, tên gian hàng của mình ở đây thì tôi sẽ xóa nó đi, hoặc là tôi sẽ ẩn nó đi, và không nhất thiết chúng ta phải xóa. Các thông tin khác cũng vậy. Và để làm giống với cái mục này, tôi sẽ đưa một số các thành phần vào. Adblock, bạn sẽ lựa chọn là Collapse Size Brow. Tôi sẽ copy nó cho nhanh. Tôi sẽ thay đổi icon cho nó. Tương tự thì tôi sẽ tạo cái khác. Đây là các thành phần mà tôi đã thêm vào trong trang sản phẩm. Ngoài ra thì bạn có thể thêm các cái thành phần khác vào trong trang sản phẩm, cũng giống như là ở trên trang chủ. Bạn có thể thêm rất là nhiều các thành phần khác nếu như bạn muốn. Sau khi thiết lập được trang sản phẩm thì bạn có thể thiết lập các cái trang khác nữa, ví dụ như là collection.
Việc tiếp theo thì chúng ta hãy xem là cái trang collection này nó đã hợp lý hay chưa, nó đã hợp với cái thẩm mỹ của bạn hay chưa. Cũng giống như là trang sản phẩm, bạn sẽ vào danh sách các trang, sau đó chọn collection, chọn default. Đây là một cái trang tổng hợp các sản phẩm của một collection bất kỳ. Thì tại đây chúng ta cũng có các cách thiết lập. Ví dụ như là bạn muốn hiển thị banner hay không, muốn hiển thị cái tiêu đề hay không, hoặc là bạn muốn sắp xếp bao nhiêu sản phẩm trên một hàng và bao nhiêu hàng trên một trang. Các bạn cứ click vào từng mục một để xem cái sự thay đổi bên phía bên phải như thế nào. Khi các bạn ưng ý thì chúng ta sẽ lưu lại. Như vậy là chúng ta đã thiết lập xong một cái trang đơn giản, nhưng mà nó cũng đủ để có thể bắt đầu kinh doanh. Để bắt đầu kinh doanh thì chúng ta cũng sẽ cần phải làm một số các thiết lập nữa. Đó là chúng ta sẽ thiết lập các cái thông tin chung của một gian hàng. Đầu tiên thì chúng ta vào Online Store, vào Preference. Ở đây bạn sẽ nhập cái tiêu đề của trang web cũng như là mô tả cho website của mình. Phần này ngoài việc hiển thị ở cái thanh tiêu đề này thì nó cũng giúp cho cái quá trình SEO website của chúng ta, giúp cho cái công cụ tìm kiếm Google nó hiểu về website của chúng ta hơn. Để viết được cái tiêu đề của trang chủ cũng như là cái thẻ mô tả thì bạn có thể dịch bằng tiếng Anh, hoặc là bạn có thể sử dụng chính ChatGPT. Chúng ta sẽ dán nó vào. Và bạn cũng yêu cầu nó viết một đoạn mô tả. Và nó có độ dài là 320 ký tự. Rất là đơn giản. Tiếp theo thì bạn sẽ vào cài đặt. Chúng ta sẽ đổi lại thông tin của gian hàng, ví dụ như là tên của gian hàng, số điện thoại cũng vậy, email cũng vậy. Nếu như ở Việt Nam thì chúng ta lấy địa chỉ là Việt Nam. Còn trường hợp bạn muốn sử dụng địa chỉ của nước ngoài thì chúng ta sẽ thay đổi ở đây. Tiền tệ thì bạn sẽ đổi thành cái tiền tệ mà ở cái quốc gia mà chúng ta đang kinh doanh. Thông thường thì chúng ta sẽ để là USD. Múi giờ thì nó không quan trọng. Trường hợp bạn muốn tính phí vận chuyển dựa theo trọng lượng, bạn sẽ đổi cái đơn vị đo trọng lượng ở đây thành pound, sau đó lưu lại. Tiếp đến đó là mục Payment. Đây là nơi liên kết các cổng thanh toán. Mục đích là để nhận thanh toán từ khách hàng. Khi khách hàng mua sản phẩm của chúng ta, họ thanh toán thì tiền nó sẽ về cổng thanh toán. Và từ cổng thanh toán này nó mới chuyển về cái tài khoản ngân hàng của bạn. Ở đây nếu như thông tin của các bạn là Việt Nam, tức là căn cước công dân ở Việt Nam, thì chúng ta chỉ có thể sử dụng đó là PayPal Business. Thì PayPal Business bạn vẫn có thể kinh doanh rất là bình thường, nhận thanh toán bình thường. Còn trong trường hợp bạn muốn sử dụng cổng Shopify Payment hoặc là Stripe thì bạn cần phải đăng ký doanh nghiệp ở nước ngoài. Để tìm hiểu rõ hơn về cổng thanh toán thì bạn hãy theo dõi các video về cổng thanh toán của tôi. Sau khi đã liên kết được cổng thanh toán và các thông tin về gian hàng đã được nhập chuẩn xác, và trước khi chúng ta bắt đầu kinh doanh thì bạn sẽ cần phải có một cái bước thiết lập nữa, đó là bạn xác định được giá cước vận chuyển. Bạn sẽ thiết lập cước vận chuyển ở trong phần Shipping and Delivery. Việc thiết lập phí vận chuyển, bạn có thể xem lại các video ở trên kênh của tôi. Như vậy là tôi đã hướng dẫn cho bạn từng bước để chúng ta có thể thiết lập được một trang bán hàng đơn giản, nhưng mà nó cũng đã đầy đủ để mà chúng ta có thể kinh doanh. Đối với từng vấn đề ở trong video này, tôi đã có các cái video chi tiết hơn ở trong kênh YouTube. Nếu như bạn có những vấn đề gì mà cần thắc mắc thì bạn có thể comment để mà tôi sẽ tổng hợp lại để tạo ra các cái video mới hơn, giúp cho các bạn tự mình tạo được một trang bán hàng chuyên nghiệp. Xin chào và hẹn gặp lại bạn trong video tiếp theo.